Kênh Nguồn Hy vọng xin giới thiệu đến bạn câu chuyện gieo nhân nào gặp quả nấy, cứ cho đi rồi bạn sẽ nhận lại nhiều hơn thế. Dưới đây là nội dung câu chuyện. Một hôm, trên đường đi, một người đàn ông trông thấy một bà lão với chiếc xe bị xẹp bánh đậu bên đường. Tuy trời đã sẩm tối, anh vẫn có thể nhận thấy rằng bà ấy đang cần giúp đỡ. Vì thế anh lái xe tấp vào lề đậu phía trước chiếc xe Mercedes của bà, rồi bước xuống. Chiếc xe Pontiac cũ kỹ của anh vẫn nổ máy khi anh tiến đến trước mặt bà. Dù anh tươi cười, nhưng bà lão vẫn tỏ vẻ lo ngại. Trước đó khoảng 1 tiếng đồng hồ không một ai dừng xe lại để giúp bà. Nhìn bề ngoài của người đàn ông này, bà cụ lo lắng liệu anh có thể hỗ trợ bà được không. Người đàn ông đã có thể nhận ra nỗi sợ hãi của bà lão đang đứng bên ngoài chiếc xe giữa trời lạnh. Anh hiểu cảm giác lo sợ của bà như thế nào. Cái rung đó, nỗi lo sợ trong lòng đó mới là lý do tự nó thành hình trên gương mặt của bà. Anh nói, tôi đến đây là để giúp bà thôi, bà không nên lo lắng và sợ hãi. Bà nên vào trong xe ngồi chờ cho ấm áp. Luôn tiện, tôi tự giới thiệu tôi tên là Brian Anderson. Thật ra thì xe của bà chỉ có mỗi vấn đề là một bánh bị xẹp thôi. Nhưng đối với một bà già thì nó cũng đủ gây phiền não rồi. Brian bò xuống phía dưới gầm xe, tìm một chỗ để con đội vào và lại bị trầy da chỗ kiri tay cũng như lòng bàn tay của anh 1-2 lần gì đó. Chẳng bao lâu anh đã thay được bánh xe, nhưng anh bị dơ bẩn và hai bàn tay bị đau rát. Trong khi anh đang siết chặt ốc bánh xe, bà cụ bước xuống và bắt đầu nói chuyện với anh. Bà cho anh biết bà từ Street Louis đến và chỉ mới đi được một đoạn đường. Bà cảm ơn anh rất nhiều về việc anh đến giúp đỡ sửa xe cho bà. Brian chỉ mỉm cười trong lúc anh đóng nắp thùng xe của bà. Bà cụ hỏi bà nên phải trả cho anh bao nhiêu tiền. Brian chưa hề nghĩ đến việc mình sẽ được trả tiền. Đây không phải là nghề của anh. Anh chỉ giúp người đang cần được giúp đỡ, vì Chúa, vì lòng từ bi nơi Phật. Hay chính bản thân anh cũng biết rằng đã có rất nhiều người trong quá khứ ra tay giúp đỡ anh. Anh đã sống cả đời mình như thế đó và chưa bao giờ anh nghĩ sẽ làm chuyện ngược lại. Anh nói với bà cụ, nếu bà thật sự muốn trả ơn cho anh, thì lần khác khi bà biết ai cần được giúp đỡ, thì bà có thể cho người ấy sự giúp đỡ của bà. Và Brian nói thêm, và bà hãy nghĩ đến tôi. Anh chờ cho bà cụ nổ máy và lái xe đi, thì anh mới bắt đầu lên xe của mình đi về nhà. Hôm ấy là một ngày ảm đạm và lạnh lẽo, nhưng anh lại cảm thấy thoải mái khi lái xe về nhà. Chạy được vài dặm trên con lộ, bà cụ trông thấy một tiệm ăn nhỏ. Bà ghé lại, tìm cái gì để ăn và để đỡ lạnh phần nào trước khi bà đi đoạn đường chỗ về nhà. Đó là một nhà hàng ăn trông có vẻ không được thanh lịch. Bên ngoài là hai bơm xăng cũ kỹ, cảnh vật rất xa lạ với bà. Chị hầu bàn bước qua chỗ bà ngồi, mang theo một khăn sạch để bà lau tóc đang bị ướt. Chị mỉm cười vui vẻ với bà dù phải đứng suốt ngày để tiếp khách. Bà cụ để ý thấy chị hầu bàn này đang mang thai khoảng 8 tháng gì đó, nhưng dưới cái nhìn của bà thấy chị không bao giờ lộ sự căng thẳng hay đau nhức mà làm chị thay đổi thái độ. Rồi tự nhiên bà lại chợt nhớ đến anh chàng tên Brian hồi nãy. Bà cụ vẫn còn thắc mắc, không hiểu tại sao một người nghèo đến độ thiếu thốn mà lại sẵn lòng giúp đỡ một người lạ như bà mà không đòi hỏi sự trả ơn chi hết. Sau khi bà ăn xong, bà trả bằng tờ giấy bạc $100. Chị hầu bàn nhanh chóng đi lấy tiền để trả lại tờ bạc thừa của bà cụ, nhưng bà cụ đã cố ý nhanh chân bước ra khỏi cửa. Lúc chị hầu bàn quay trở lại, thì bà cụ đã đi mất. Chị hầu bàn thắc mắc không biết bà cụ kia có thể đi đâu, khi để ý trên bàn chị thấy có dòng chữ viết lên chiếc khăn giấy lau miệng. Nước mắt vòng quanh khi chị đọc dòng chữ mà bà cụ viết, cô sẽ không nợ tôi gì cả. Tôi cũng đã ở vào tình cảnh thiếu thốn giống như cô. Có ai đó đã một lần giúp tôi giống như bây giờ tôi đang giúp cô. Nếu cô thực sự nghĩ rằng muốn trả ơn lại cho tôi thì đây là điều cô nên làm. Đừng để cho chuỗi tình thương này kết thúc trong lòng.
Bên dưới tấm khăn giấy lau miệng bà cụ còn lót tặng thêm 4 tờ giấy bạc $100. Tối hôm đó, khi đi làm về và leo lên giường nằm, chị vẫn còn nghĩ về số tiền và những gì bà cụ đã viết trên đó. Chị nghĩ, làm thế nào mà bà cụ đã biết chị và chồng của chị hiện đang cần số tiền ấy. Ngày tháng sinh nở em bé vào tháng tới đã gần đến. Điều này sẽ là rất khó khăn. Chị biết chồng chị rất lo lắng, và trong lúc anh ta nằm ngủ cạnh chị tặng anh một cái hôn nhẹ và thì thào bên tai anh, mọi chuyện sẽ tốt đẹp cả. Em thương anh, Brian ạ. Người xưa dạy, gieo nhân nào gặp quả nấy. Hãy làm điều tốt thì sẽ gặp được chuyện tốt. Dù bạn không trông thấy họ, nhưng họ luôn luôn có mặt ở đâu đó. Trên đây là nội dung câu chuyện, gieo nhân nào gặp quả nấy, cứ cho đi rồi bạn sẽ nhận lại nhiều hơn thế. Nếu thấy video này hữu ích, bạn vui lòng nhấn nút like, đăng ký kênh và chia sẻ cho cộng đồng. Chúc bạn luôn bình an, hạnh phúc, tràn đầy sự thiện lương và lòng chân thật. Cảm ơn bạn đã theo dõi.